Xin kính chào quý vị. Đây là phòng khám Thạnh Trị tọa lạc tại địa bàn xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, đoạn qua quốc lộ 80. Đây là mặt tiền của phòng khám Thạnh Trị chúng tôi. Kính thưa quý vị, đây đã là những cái ngày cuối năm. Phòng khám chúng tôi tiến hành tổng vệ sinh để đón mừng năm mới và cũng là để phục vụ cho quý bệnh nhân xa gần được tốt hơn. Hôm nay nhân dịp các em đang là vệ sinh, sau khi mà những cái phần việc cuối cùng đã xong thì tôi xin phép được ghi lại những cái hình ảnh này để giới thiệu với quý vị. Vâng, đây là mặt tiền của phòng khám. Những cái hình ảnh quý vị đang thấy là phòng chờ. Khi mà bệnh nhân tới thì sẽ có những nhân viên tiếp tân. Đây là cái khu vực đăng ký, hay chúng ta thường gọi là lấy số tại khu vực này. Đây có cái bàn tiếp tân. Kế đến là những cái phòng chức năng. Trước mặt quý vị là những cái phòng chức năng của phòng khám. Tuy là đơn sơ, còn rất là nhiều những cái khó khăn, nhưng chúng tôi vẫn cố gắng để phục vụ cho quý vị một cách chu đáo nhất. Đây là phòng siêu âm, phòng điện tim ở đây. Vâng, tôi xin được mạn phép giới thiệu với quý vị. Cơ sở thì vẫn còn rất là nhiều khó khăn thiếu thốn. Tuy nhiên không phải vì vậy mà chúng tôi không phục vụ quý vị một cách tận tình. Khi mà quý vị bệnh nhân có những cái nhu cầu đến với phòng khám thì tùy theo tình trạng của bệnh và tùy theo năng lực của phòng khám, chúng tôi sẽ cố gắng phục vụ cho bệnh nhân được một cách tốt nhất, giúp cho bệnh nhân mau chóng lành bệnh để trở về với cuộc sống thường ngày. Đây là phòng quầy dược. Vâng, cũng đã mới vệ sinh xong. Sau khi mà các bác sĩ khám bệnh thì sẽ được chuyển toa thuốc ra ngoài phòng dược để cho nhân viên của phòng dược sẽ phát thuốc cho bệnh nhân tại khu vực này. Đây là lịch làm việc của phòng khám. Đây là phòng khám bệnh số 1. Những trang thiết bị vẫn còn rất là đơn sơ, khiêm tốn. So với những cái yêu cầu của bệnh nhân thì chúng tôi còn thiếu thốn trăm bề. Nhưng vì lòng nhiệt tình của nhân viên phòng khám mà cũng đã tạo được cái niềm tin cho bệnh nhân. Đây là phòng khám số 2. Chúng tôi sẽ cố gắng học hỏi, trau dồi kinh nghiệm để phục vụ cho người bệnh một cách tốt nhất. Đây là phòng khám số 3 và các cái phòng chức năng. Trong những cái thời gian tới thì chúng tôi sẽ cố gắng nâng cấp phòng khám lên để phục vụ cho quý vị được chu đáo hơn. Đây là phòng điện tim. Thì cũng trải qua trên 10 năm phục vụ quý vị tại địa bàn này. Mặc dù là phòng khám còn rất là thiếu thốn về nhân sự cũng như là về trang thiết bị, nhưng tinh thần phục vụ thì nhân viên phòng khám ý thức được rằng được phục vụ cho quý khách, được phục vụ cho những cái người bệnh là cái niềm vui, niềm hạnh phúc của nhân viên y tế chúng tôi ở đây. Bởi mình lẽ ngành y tế là cái ngành đặc thù, cái ngành phục vụ là chính. Chính vì vậy mà chúng tôi đặt cái quyền lợi của người bệnh, cái sức khỏe của người bệnh lên hàng đầu. Vâng, đây là cái phòng lưu bệnh. Phòng khám thì không có chức năng lưu bệnh, nhưng mà
chỉ là cái phòng để cho người bệnh nghỉ ngơi. Khi mà người bệnh tới thì cần phải nghỉ ngơi đôi chút. Sau đó thì nhân viên y tế sẽ tiến hành khám cho người bệnh. Cũng như là những cái bệnh nhân ở xa thì họ có chỗ để nghỉ ngơi. Vâng, đây là khu vực tiếp tân ở đây. Khi mà bệnh nhân tới thì sẽ có nhân viên y tế đón tiếp tại khu vực này. Thì đây cũng là những cái ngày cuối năm rồi. Nhân viên phòng khám chúng tôi tổng vệ sinh để cho bộ mặt của phòng khám được tươm tất hơn. Đây là cái bảng để truyền thông giáo dục sức khỏe cho người bệnh ở đây. Khi mà cần tuyên truyền về những cái cách phòng chống bệnh thì chúng tôi sẽ có những cái thông báo để ở đây cho người bệnh tới để thông báo cho người bệnh được biết cái cách phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe, những cái kiến thức thường thức cho người bệnh. Vâng, đây là cái mặt tiền của phòng khám. Sau đây chúng tôi sẽ có một vài cái hình ảnh của phòng khám. Xin mời quý vị đón xem nhé.
Thank you.